Quý cô chú đã nghe nhiều rằng quả ốc chó là một siêu thực phẩm tuyệt vời, giúp bảo vệ tim mạch, nuôi dưỡng trí não và thậm chí là cải thiện tâm trạng. Tôi biết quý cô chú thường rắc nó lên tô yến mạch buổi sáng, hoặc ăn một nắm nhỏ lúc thư giãn, nghĩ rằng mình đang làm điều tốt nhất cho cơ thể sau tuổi 60. Và quý cô chú hoàn toàn đúng. Quả ốc chó chứa đầy omega 3, chất chống oxy hóa và protein thực vật. Nhưng đây là sự thật có thể làm quý cô chú bất ngờ. Gần 95% người cao tuổi đang vô tình mắc ít nhất một lỗi sai nguy hiểm khi ăn ốc chó. Quý cô chú có biết rằng thói quen ăn ốc chó lành mạnh đó có thể đang ngăn chặn sự hấp thụ của thuốc tim, tuyến giáp hay huyết áp mà quý cô chú đang dùng, làm giảm hiệu quả điều trị không? Điều gì sẽ xảy ra nếu những hạt ốc chó quý cô chú cất giữ trong bếp đã bị ôi thiêu, âm thầm tạo ra các hợp chất gây viêm nhiễm và kích ứng đường tiêu hóa, thay vì mang lại lợi ích? Chỉ cần ăn 30 gram, khoảng 7 hạt ốc chó mỗi ngày, có thể giảm nguy cơ mắc bệnh tim đến 15%. Tuy nhiên, nếu ăn sai cách, chúng có thể cản trở thuốc, gây dị ứng hoặc bị ôi thiêu. Tôi là chuyên gia dinh dưỡng tập trung vào sức khỏe người cao tuổi. Tôi cam kết sẽ giúp quý cô chú biến quả ốc chó thành nhiên liệu mạnh mẽ cho bộ não và trái tim, thay vì là một mối nguy tiềm ẩn. Trong video hôm nay, tôi sẽ vạch trần 5 sai lầm nguy hiểm nhất mà người cao tuổi hay mắc phải, từ liều lượng cho đến cách bảo quản. Hãy ở lại với tôi, vì tôi sẽ không chỉ ra vấn đề mà còn cung cấp giải pháp đơn giản để quý cô chú có thể tối ưu hóa mọi lợi ích của loại hạt tuyệt vời này. Ngay bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau khám phá 5 sai lầm lớn nhất khi ăn ốc chó mà gần như tất cả mọi người đều mắc phải. Sai lầm số 1, nghĩ rằng ăn càng nhiều càng tốt. Quý cô chú có phải là người nghĩ đây là chất béo tốt, ăn nhiều một chút có sao đâu? Tôi hiểu cảm giác muốn tối ưu hóa sức khỏe, nhưng sau tuổi 60, cơ thể chúng ta hoạt động khác. Chỉ 7 nửa hạt ốc chó, khoảng 30 gram, đã chứa đến 185 calo và 18 gram chất béo. Hệ tiêu hóa người lớn tuổi hoạt động chậm hơn. Khi quý cô chú vượt quá liều lượng này, cơ thể không xử lý kịp. Hậu quả là gì? Đầy hơi, tiêu chảy nhẹ, hoặc thậm chí là tăng cân không mong muốn, dù đang ăn rất lành mạnh. Giải pháp nằm ở sự tiết chế. Theo USDA, hãy giữ đúng mức 30 gram mỗi ngày, khoảng 7 nửa hạt ốc chó. Hãy ăn chúng một cách từ tốn, tốt nhất là vào bữa ăn nhà buổi chiều, khi quá trình trao đổi chất ổn định hơn, kết hợp với vài lát táo hoặc một thìa sữa chua Hy Lạp để tiêu hóa dễ dàng hơn. Đây mới chỉ là liều lượng. Điều tiếp theo còn đáng lo hơn. Quý cô chú có đang vô tình khiến thuốc tim hoặc huyết áp của mình trở nên vô dụng không? Sai lầm số 2. Ăn ốc chó ngay sau khi uống thuốc. Đây là điều mà tôi thấy rất nhiều bệnh nhân của tôi gặp phải. Hầu hết chúng ta đều uống thuốc tim, tuyến giáp hay huyết áp vào buổi sáng. Sau đó, quý cô chú ăn một nắm ốc chó. Sai lầm chết người nằm ở đây. Chất béo lành mạnh và chất xơ trong ốc chó có thể làm chậm sự hấp thụ thuốc đến 2 giờ. Theo nghiên cứu từ Mayo Clinic, điều này có nghĩa là thuốc của quý cô chú có thể không được hấp thụ hoàn toàn, dẫn đến hiệu quả yếu hơn hoặc nồng độ thuốc trong máu không ổn định, một vấn đề nghiêm trọng đối với người đang quản lý các bệnh mãn tính. Ngoài ra, nếu quý cô chú thích ăn ốc chó vào ban đêm, tiêu hóa chậm có thể gây khó chịu hoặc thậm chí là trào ngược axit. Giải pháp an toàn. Hãy xem ốc chó như một bữa ăn nhỏ, không phải là đồ ăn vặt lúc nửa đêm. Luôn đảm bảo khoảng cách ít nhất 2 giờ giữa việc ăn ốc chó và uống bất kỳ loại thuốc nào. Thời điểm vàng là giữa buổi chiều, 2 đến 3 giờ chiều, khi dạ dày đã ổn định và năng lượng đang giảm. Nếu quý cô chú đang dùng dầu cá hoặc thuốc chống đông máu, sai lầm tiếp theo có thể làm tăng nguy cơ chảy máu của quý cô chú lên đến 40%. Điều này rất quan trọng, xin đừng bỏ qua. Sai lầm số 3. Bỏ qua sự tương tác giữa thực phẩm bổ sung. Chúng ta đều biết omega 3 trong ốc chó rất tốt, nhưng nếu quý cô chú đã bổ sung omega 3 qua dầu cá, ăn cá béo hoặc đang dùng thuốc chống đông máu như warfarin, việc kết hợp thêm ốc chó có thể là quá mức. Theo đánh giá an toàn của Viện Y tế Quốc gia NIH,
Việc hấp thụ quá nhiều omega 3 có thể tăng nguy cơ chảy máu khoảng 40%. Đây là sự kết hợp nguy hiểm mà nhiều người không nhận ra khi ăn ốc chó, dầu cá và cá hồi trong cùng một bữa tối. Và còn một điều nữa tôi cần cảnh báo, các hợp chất trong ốc chó có thể ngăn chặn sự hấp thụ sắt lên đến 60%. Điều này cực kỳ bất lợi cho người lớn tuổi vốn dễ bị thiếu máu. Giải pháp cân bằng: nếu đang dùng dầu cá hoặc thuốc chống đông máu, hãy giảm lượng ốc chó xuống chỉ còn 3 đến 4 nửa hạt mỗi ngày. Tuyệt đối không ăn ốc chó trong vòng 2 giờ khi quý cô chú uống thuốc bổ sung sắt hoặc dùng bữa ăn xào sắt. Ngay cả thực phẩm lành mạnh cũng cần ranh giới lành mạnh. Quý cô chú đã kiểm tra hũ ốc chó trong tủ bếp chưa? Sai lầm tiếp theo là thứ có thể biến một siêu thực phẩm thành chất độc gây viêm nhiễm ngay trong nhà quý cô chú. Sai lầm số 4. Mua và bảo quản ốc chó sai cách. Đây là sai lầm mà tôi gọi là tai họa thầm lặng. Quả ốc chó chứa các loại dầu không bão hòa rất tinh tế, khiến chúng cực kỳ dễ bị oxy hóa, hay nói cách khác là bị ôi thiêu. Khi dầu bị hỏng, chúng tạo ra các hợp chất gọi là aldehyde. Những chất này liên quan trực tiếp đến viêm nhiễm, kích ứng tiêu hóa và các vấn đề tim mạch. Một nghiên cứu năm 2020 phát hiện ra rằng hơn 90% ốc chó bán theo khối lượng lớn đã bị ôi thiêu một phần chỉ trong vòng 3 tháng. Phần đáng sợ là hầu hết mọi người không thể nhận ra ốc chó đã ôi thiêu, cho đến khi chúng có vị đắng hoặc mùi như sơn cũ. Lúc đó thì thiệt hại đã xảy ra rồi. Giải pháp tươi mới: ốc chó tươi phải có mùi thơm nhẹ, bùi, không bao giờ chua, đắng hay gắt. Hãy mua số lượng nhỏ, dùng trong tối đa 1 tháng. Bảo quản tốt nhất là trong hũ thủy tinh kín khỉ đặt trong tủ lạnh. Để bảo quản lâu dài tới 1 năm, hãy trữ chúng trong tủ đông. Tránh xa ánh nắng mặt trời và hộp đựng trong suốt vì chúng đẩy nhanh quá trình oxy hóa. Cuối cùng, quý cô chú có bao giờ thấy ngứa rang trong miệng hoặc bị nổi mẩn nhẹ sau khi ăn ốc chó không? Đừng bỏ qua những lời thì thầm của cơ thể. Sai lầm số 5 có thể là cảnh báo lớn. Sai lầm số 5. Bỏ qua rủi ro dị ứng và nhiễm chéo. Nhiều người tin rằng dị ứng hạt chỉ xảy ra ở trẻ em, nhưng nghiên cứu cho thấy dị ứng hạt ở người lớn đang tăng 12% mỗi năm, và ốc chó là một trong những tác nhân hàng đầu. Các triệu chứng ban đầu rất khó nhận ra: đau bụng nhẹ, ngứa rang trong miệng hoặc phát ban nhỏ mà quý cô chú có thể bỏ qua. Nhưng những tín hiệu sớm này có thể tiến triển thành phản ứng nghiêm trọng nếu bị lờ đi. Nguy cơ thứ hai là nhiễm chéo. Gần 95% sản phẩm ốc chó được chế biến tại các cơ sở cũng xử lý đậu phộng, hạt điều hoặc hạnh nhân. Đối với người lớn tuổi có bất kỳ độ nhạy cảm nào với các loại hạt, đây là một mối nguy hiểm cần phải lưu tâm. Kế hoạch hành động: bắt đầu bằng lượng rất nhỏ, chỉ 2 đến 3 nửa hạt ốc chó mỗi ngày trong tuần đầu tiên, và theo dõi phản ứng của cơ thể, da, tiêu hóa, hô hấp. Luôn kiểm tra nhãn để tìm dòng chữ, có thể chứa dấu trết của các loại hạt khác. Nếu cảm thấy bất cứ điều gì bất thường, hãy ngừng lại ngay và hỏi ý kiến bác sĩ. Quý cô chú thấy đó, quả ốc chó có thể là người bạn tốt nhất hoặc là kẻ thù thầm lặng, tùy thuộc vào cách chúng ta đối xử với nó. Bây giờ, khi đã biết những gì cần tránh, tôi sẽ chỉ cho quý cô chú cách xây dựng một thói quen ăn ốc chó an toàn, đơn giản và ngon miệng, giúp loại hạt này thực sự phát huy tác dụng. Chào quý cô chú, sau khi cả cùng nhau vạch trần những sai lầm có thể biến quả ốc chó thành mối nguy hiểm, giờ là lúc chúng ta biến nó thành người bạn đồng hành mạnh mẽ cho sức khỏe tuổi trung niên. Quý cô chú đã biết những gì không nên làm, giờ chúng ta sẽ bàn về giải pháp. Nhiều người nghĩ rằng chế độ ăn kiêng phải hoàn hảo, phải phức tạp. Nhưng tôi xin khẳng định, bí mật không phải là ăn nhiều hơn, mà là sự nhất quán và thông minh. Khi quý cô chú xây dựng một thói quen nhỏ hàng ngày và tuân thủ nó, cơ thể quý cô chú sẽ thích nghi một cách tuyệt vời. Tiêu hóa sẽ được cải thiện, cholesterol ổn định hơn và bộ não quý cô chú sẽ nhận được nguồn nhiên liệu bền vững mà nó khao khát mỗi ngày. Hãy bắt đầu với thói quen đơn giản này, được thiết kế để tối đa hóa lợi ích và tránh xa mọi rủi ro về thuốc men hay tiêu hóa. Tôi khuyên quý cô chú nên ăn ốc chó vào khoảng 2 giờ đến 3 giờ chiều. Tại sao lại là giờ này? Thứ nhất, thời điểm này tránh được sự can thiệp của các loại thuốc quý cô chú đã uống vào buổi sáng.
Thứ hai, nó cung cấp một nguồn năng lượng ổn định, chống lại sự sút giảm năng lượng tự nhiên thường xảy ra giữa bữa trưa và bữa tối. Liều lượng hoàn hảo là hãy kết hợp chúng với vài lát táo hoặc nửa cốc sữa chúng Hy Lạp. Sự kết hợp này không chỉ ngon miệng mà còn giúp tiêu hóa tốt hơn. Quý cô chú có muốn ốc chó thơm ngon hơn, dễ tiêu hóa hơn không? Tôi sẽ tiết lộ mẹo chuyên gia nhỏ bé nhưng cực kỳ hiệu quả mà tôi chỉ dạy cho bệnh nhân của mình ngay sau đây. Cách quý cô chú bảo quản có thể quyết định hạt ốc chó của quý cô chú là một siêu thực phẩm hay một chất gây viêm nhiễm. Hãy luôn giữ ốc chó trong hũ thủy tinh kín khí đặt trong tủ lạnh. Điều này giúp các loại dầu tinh tế trong hạt không bị oxy hóa và ôi thiêu. Và đây là mẹo để tăng cường hương vị và khả năng tiêu hóa. Nướng nhẹ ốc chó khoảng 5 phút trước khi ăn. Vị bùi của hạt sẽ được tăng lên đáng kể, làm cho thói quen hàng ngày của quý cô chú trở nên thú vị hơn. Bữa sáng, nếu quý cô chú dùng thuốc vào buổi sáng, hãy bỏ qua ốc chó ở bữa ăn này. Hãy bổ sung chúng vào giữa buổi chiều để đảm bảo thuốc được hấp thụ trọn vẹn. Bữa tối, nếu quý cô chú đang dùng thuốc bổ sung omega 3, dầu cá hoặc ăn các loại cá béo như cá hồi, thì hãy ăn nhẹ ốc chó vào bữa tối hoặc thậm chí bỏ qua chúng. Điều này nhằm giữ sự cân bằng, tránh hấp thụ quá mức omega 3, có thể gây tăng nguy cơ chảy máu. Vậy là quý cô chú đã cùng tôi đi qua 5 sai lầm nguy hiểm nhất khi ăn ốc chó sau tuổi 60, ăn quá nhiều cùng một lúc, ăn sai thời điểm khi dùng thuốc, bỏ qua tương tác với thực phẩm bổ sung, bảo quản không đúng cách dẫn đến ôi thiêu và lờ đi dấu hiệu dị ứng hay nhiễm chéo. Hãy nhớ điều này, bí mật của việc ăn ốc chó hiệu quả không phải là sự hoàn hảo, mà là sự nhất quán và nhận thức. Một nắm ốc chó tươi, ăn đúng thời điểm mỗi ngày có thể làm nên điều kỳ diệu cho trái tim, trí óc và năng lượng của quý cô chú trong nhiều năm tới. Mục tiêu của chúng ta không phải là sợ hãi thức ăn, mà là hiểu rõ nó, để nó có thể hoạt động vì quý cô chú, chứ không phải chống lại quý cô chú. Theo trường y tế công cộng Harvard, những người lớn tuổi bổ sung các loại hạt như ốc chó vào chế độ ăn ít nhất 5 lần một tuần, cho thấy nguy cơ mắc bệnh tim thấp hơn 20% và hiệu suất nhận thức tốt hơn theo thời gian. Nếu video hôm nay đã giúp quý cô chú nhận ra dù chỉ là một sai lầm mà mình đang mắc phải, xin quý cô chú hãy làm một việc nhanh gọn cho tôi. 1. Bấm nút thích ngay bây giờ. Điều này thực sự giúp nhiều người cao tuổi khác khám phá được những mẹo dinh dưỡng cứu mạng này. 2. Bình luận bên dưới để chia sẻ quý cô chú sẽ áp dụng thay đổi nào đầu tiên. Và 3. Quan trọng nhất, đăng ký kênh để nhận thêm nhiều lời khuyên dinh dưỡng dựa trên khoa học dành cho người cao tuổi. Và đây là một gợi ý nhỏ cho tuần sau. Chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào 5 sai lầm nguy hiểm khi ăn bơ mà hầu hết người lớn tuổi đều mắc phải. Quý cô chú nghĩ ốc chó có thể rắc rối à? Chờ xem những điều mọi người làm sai với quả bơ. Xin cảm ơn quý cô chú đã dành thời gian quý báu của mình. Hãy giữ gìn sức khỏe, giữ sự tò mò và tiếp tục nuôi dưỡng những năm tháng tuyệt vời phía trước. Hẹn gặp lại quý cô chú trong video tuần sau.